Chiến tranh không còn giới hạn trong chiến hào hay xe tăng, mà giờ đây nó diễn ra trên không trung, trong khoang điều khiển của những chiếc tiêm kích tốc độ siêu âm. Và khi các cường quốc phương Tây thắt chặt các rào cản xuất khẩu vũ khí, đặt ra các điều kiện chính trị và tài chính khắt khe, thì một thế lực mới âm thầm nổi lên, lặng lẽ chiếm lấy thị phần toàn cầu bằng chiến đấu cơ hiện đại, giá thành cạnh tranh và không đi kèm ràng buộc. Trong vòng chưa đầy 2 thập kỷ, Trung Quốc đã vươn mình từ một quốc gia phụ thuộc vào công nghệ Nga thành một trong những nhà xuất khẩu máy bay chiến đấu có ảnh hưởng nhất thế giới. Không chỉ có kỹ thuật mà còn có cả chiến lược. Từ Pakistan đến Nigeria, từ Myanmar đến Ai Cập, các dòng tiêm kích Trung Quốc đang dần thay thế các hệ thống cũ kỹ thời chiến tranh lạnh và mở ra một trật tự hàng không quân sự mới. Vậy đâu là 5 chiếc máy bay chiến đấu Trung Quốc được quốc tế săn đón nhất? Chúng có gì đặc biệt? Và vì sao nhiều quốc gia đang quay lưng với phương Tây để tìm đến Bắc Kinh? Đây không chỉ là câu chuyện về tiêm kích, mà là về ảnh hưởng, quyền lực và sự trỗi dậy của một nền công nghiệp quốc phòng được hoạch định từ cấp cao nhất. Được ví như F-16 của Trung Quốc, nhưng thực tế, J-10C đã vượt xa định nghĩa đó. Bắt đầu từ chương trình Project 8610 vào thập niên 80, Trung Quốc nỗ lực tạo ra một chiến đấu cơ phản lực thế hệ mới thay thế các MiG-21 cũ kỹ. Nhưng phải đến khi kết hợp với công nghệ khí động học từ Israel và học hỏi khung thiết kế Lavi, J-10 mới thực sự hình thành. J-10C là biến thể hiện đại nhất trong dòng này, với 3 nâng cấp mang tính bước ngoặt. Radar AESA nội địa KLJ-7A, tên lửa không đối không tầm xa PL-15 với tầm bắn 200 km, và động cơ WS-10C giúp Trung Quốc cắt đứt sự phụ thuộc vào động cơ An-31F của Nga. Tháng 3 năm 2022, Không quân Pakistan công khai biên chế J-10C, đặt tên Dragon from Thais như một lời đáp trả trực tiếp tới các phi đội Rafale của Ấn Độ. Sự kiện này đánh dấu lần đầu tiên tiêm kích nội địa Trung Quốc tham chiến trong không gian đối đầu có hệ thống radar hiện đại và phi công có kinh nghiệm. J-10C không phải là tiêm kích rẻ tiền mà là lựa chọn chiến lược cho các nước đang đối mặt với áp lực từ phương Tây, nhưng vẫn muốn có sức mạnh răn đe tầm trung. Ai Cập, Iran, thậm chí một số nước châu Phi đang cân nhắc J-10C như một F-16 không cần sự chấp thuận của Washington. Trong khi J-10C nhắm vào các nước có tiềm lực, thì JF-17 Thunder lại là lời chào mời đến phần còn lại của thế giới. Chiến đấu cơ này được thiết kế không phải để đua với F-35, mà để thay thế hàng nghìn máy bay cũ như MiG-21, Mirage G3, F-5 đang tồn tại ở hơn 30 quốc gia. Được phát triển chung giữa Trung Quốc và Pakistan, JF-17 là ví dụ điển hình cho mô hình liên doanh quân sự mang tính chiến lược. Chi phí vận hành thấp, chưa tới 4.000 đô la Mỹ trên giờ bay. Chi phí mua dưới 30 triệu đô la Mỹ một chiếc, tùy cấu hình. Nhưng vẫn mang theo radar bảng pha tên lửa PL-12 hoặc Predator và khả năng mang bom chính xác. Myanmar, Nigeria, Azerbaijan đều chọn JF-17 không chỉ vì giá rẻ, mà vì Trung Quốc cung cấp gói huấn luyện, bảo trì, hậu cần trọn gói, thứ mà Mỹ và phương Tây thường né tránh với các quốc gia có vấn đề nhân quyền. Không cần là cường quốc để sở hữu chiến đấu cơ, chỉ cần bạn không sợ mang mác Made in China. Không bán đại trà, không cần quảng cáo. J-16 là chiến đấu cơ dành riêng cho chiến lược tấn công tầm xa của Trung Quốc, đặc biệt tại các mặt trận như biển Hoa Đông và Đài Loan. Dựa trên khung Su-30 MKK, nhưng được nâng cấp toàn diện bằng công nghệ nội địa, từ radar AESA, hệ thống gây nhiễu số hóa, đến vũ khí dẫn đường chính xác. J-16 không cần phải xuất khẩu nhưng một ngày nào đó, nếu Trung Quốc bắt đầu bán nó ra, các quốc gia đang sở hữu Su-30 như Venezuela, Iran hay thậm chí Indonesia sẽ rất khó cưỡng lại. Bởi nó mang theo công nghệ Nga, nhưng giá Trung Quốc và bảo hành kiểu Bắc Kinh. Su-30 là nền tảng, nhưng J-16 là vũ khí đã được bản địa hóa đến mức Nga cũng không còn nhận ra đứa con lai của mình nữa. Trong một thế giới mà ai chiếm ưu thế tàng hình, kẻ đó kiểm soát bầu trời, Trung Quốc cũng không đứng ngoài cuộc đua. J-35 hay còn gọi là FC-31 phiên bản hải quân hóa là chiến đấu cơ tàng hình 2 động cơ, được thiết kế cho tàu sân bay thế hệ mới như Type 003 Fujian. Với thiết kế thừa hưởng từ công nghệ nội địa lẫn các dữ liệu thu thập từ F-35 bị rò rỉ, J-35 đang được xem là đối trọng trực tiếp với F-35C trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Điểm đặc biệt là Trung Quốc chưa xuất khẩu J-35, nhưng điều đó không ngăn được các tin đồn lan truyền tại Trung Đông và châu Phi. Theo một số chuyên gia, nếu Bắc Kinh chào bán J-35 với mức giá bằng 50% F-35, nhiều quốc gia như UAE, Ai Cập, thậm chí là Thổ Nhĩ Kỳ sẽ cân nhắc ngay lập tức. Vì sao? Bởi với động cơ WS-19 hai luồng lực đẩy mạnh, khả năng mang vũ khí trong khoang và thiết kế tàng hình cạnh tranh,
J-35 không còn là bản sao rẻ tiền, mà là một quân bài chiến lược đợi được rút ra khi cần thiết. Một ngày nào đó, khi một phi công châu Phi ngồi trong buồng lái J-35 và cất cánh từ một tàu sân bay hạng nhẹ, thế giới sẽ nhận ra rằng ảnh hưởng của Mỹ trên bầu trời đã không còn là duy nhất. Không phải tất cả quốc gia đều cần F-16 hay Rafale. Với nhiều nước đang phát triển, đào tạo phi công và duy trì lực lượng chiến đấu cơ căn bản đã là một thách thức ngân sách. Đó chính là thị trường ngách mà Trung Quốc đã nhắm trúng. JL-10, còn gọi là L-15 Falcon, là một máy bay huấn luyện phản lực tiên tiến, có khả năng bay siêu âm, tích hợp radar và mang vũ khí thật. Với phiên bản L-15B, chiến đấu cơ này thậm chí còn có thể đảm nhiệm vai trò cường kích hạng nhẹ hoặc tiêm kích phòng không tầm ngắn, tương đương với Alpha Z hay M346 của phương Tây. Điều đặc biệt là Bắc Kinh không chỉ bán L-15, họ còn bán một mô hình huấn luyện toàn diện, từ tài liệu, phi công, kỹ thuật viên đến hệ thống mô phỏng. Giống như việc Trung Quốc không chỉ bán máy bay, mà xuất khẩu cả học viện không quân, phiên bản di động. Với L-15, các quốc gia không cần giàu, chỉ cần có tham vọng bay cao. Bạn có thể hỏi, tại sao Trung Quốc chào bán J-10C, thậm chí J-35, nhưng J-20 thì tuyệt đối cấm cửa? Lý do nằm ở 3 chữ, ưu thế chiến lược. J-20 không chỉ là chiến đấu cơ. Nó là trung tâm của học thuyết chống tiếp cận phong tỏa khu vực của Bắc Kinh. Xuất khẩu nó đồng nghĩa với rủi ro độ thiết kế, thuật toán, thậm chí cả chiến thuật điện tử. Và tệ hơn nữa, rủi ro bị đảo ngược kỹ thuật bởi phương Tây, điều mà Trung Quốc từng chính mình áp dụng với các hệ thống Liên Xô cũ. Với Bắc Kinh, chiến đấu cơ không chỉ là phương tiện, mà là bài kiểm tra độ trung thành. J-10C, nếu bạn là đối tác thân thiện, bạn sẽ có. JS-17, nếu bạn cần rẻ, Trung Quốc sẵn lòng sản xuất. Nhưng J-20 không dành cho thị trường. Nó chỉ dành cho một cuộc chiến Trung Quốc nghĩ là không thể tránh khỏi. Trong thời đại chiến tranh không tiếng súng, máy bay chiến đấu không còn chỉ là vũ khí, mà là bản tuyên ngôn về quan hệ chiến lược. Khi một quốc gia ký hợp đồng mua một phi đội JS-17, J-10C hay J-35, họ không chỉ mua động cơ, radar hay tên lửa. Họ đang đặt cược an ninh quốc gia mình vào lòng tin với Bắc Kinh. Chiến đấu cơ Trung Quốc không cạnh tranh trực tiếp với F-35 hay Rafale bằng công nghệ. Chúng cạnh tranh bằng ngoại giao, giá cả và lời hứa về một trật tự không do phương Tây định hình. Khi Pakistan chọn JS-17 Block 3, đó không chỉ là vì chi phí thấp. Đó là tuyên bố rằng họ không còn tin vào Washington như trước. Khi Ai Cập quan tâm J-10C, đó là dấu hiệu rằng trục Ankara, Cairo, Bắc Kinh đang manh nha hình thành, dù chỉ ở mức quân sự kỹ thuật. Một khi bạn mua máy bay chiến đấu từ Trung Quốc, bạn mua cả chuỗi hậu cần, đào tạo phi công, bảo trì hệ thống và thường là một gói tài chính ưu đãi không cần thông qua IMF hay bị giám sát nhân quyền. Và từ đó, bạn trở thành một phần trong mạng lưới chiến lược mềm của Trung Quốc, nơi Bắc Kinh không cần căn cứ quân sự mà chỉ cần đủ radar và quyền truy cập dữ liệu bay. Trong thế giới hiện đại, thông tin quan trọng hơn hỏa lực. Chiếc radar KLJ-7A trên JF-17 hay radar AESA trên J-10C có thể là tai mắt chiến lược của Trung Quốc ở Trung Đông hoặc châu Phi khi chúng gửi dữ liệu về qua vệ tinh hoặc trong quá trình bảo trì. Và khi chiến tranh xảy ra, ai kiểm soát cập nhật phần mềm, vũ khí đi kèm, kho phụ tùng, người đó kiểm soát khả năng sống còn của cả phi đội. Không giống NATO hay AUKUS, nơi liên minh được ký kết bằng điều ước, liên minh kiểu Trung Quốc được dệt bằng chiến đấu cơ, UAV và đường băng kín đáo. Khi bạn sở hữu chiến đấu cơ Trung Quốc, bạn không chỉ thay đổi cấu trúc không quân, bạn đang chuyển trục chiến lược. Từng hợp đồng là một dấu mốc địa chính trị, từng phi vụ bay thử là một phép thử lòng tin. Đừng bao giờ nghĩ rằng việc lựa chọn chiến đấu cơ chỉ là chọn vũ khí. Nó là chọn phe. Và một khi đã chọn, rất khó quay đầu. Chiến đấu cơ ở cấp độ chiến thuật là vũ khí. Nhưng ở cấp độ chiến lược, nó là thông điệp. Là biểu tượng cho quốc gia mà bạn tin tưởng. Là minh chứng cho liên minh mà bạn sẵn sàng dựa vào khi chiến tranh nổ ra. Và ngày nay, có nhiều quốc gia đang chọn nhìn về phương Đông. Không vì họ yêu công nghệ Trung Quốc, mà vì họ cảm thấy phương Tây không còn đại diện cho lợi ích của mình. Với J-10C, JF-17, J-16, J-35 và L-15, Trung Quốc không chỉ chế tạo tiêm kích. Họ đang tạo ra một hệ sinh thái quân sự độc lập, nơi các quốc gia có thể lựa chọn, không ràng buộc, không kiểm duyệt, không điều kiện viện trợ. Tương lai của chiến tranh không nằm ở số lượng bom thả xuống, mà nằm ở quốc gia nào bạn cho phép bay qua bầu trời mình. Bạn nghĩ đâu là chiến đấu cơ Trung Quốc đáng gờm nhất?
J10 CJ35 hay JF17. Bạn đang xem Mintech Flix, nơi chúng tôi kể cho bạn câu chuyện của công nghệ quân sự thông qua lịch sử. Cảm ơn bạn đã xem hết video và xin hẹn gặp lại ở video tiếp theo.